Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 253, trong lúc mấy người Thạch Hạo còn đang nghe giảng đạo thì cùng lúc đó, ở bên phe dị vực đã bắt đầu hành động. Tiếp theo, mở đầu tập 254, chúng ta sẽ bắt đầu với cảnh tượng ở tại những ngọn núi khổng lồ tọa lạc tại Thiên Thần Thư Viện. Hôm nay, mọi người phải bước vào một cuộc tranh giành địa bàn để tu luyện, tâm điểm của sự chú ý là 10 ngọn núi cao nhất. Trong đó, Thạch Hạo là người đầu tiên chiếm được địa bàn tu luyện cho mình, sau đó anh ấy liền gọi Thanh Y và Ma Nữ đi theo mình. Trong khi đó, Tả Vũ Sinh và Bé Thỏ cũng nhanh tay chiếm được ngọn núi thứ 10, mặc dù không phải là nơi mạnh nhất nhưng thế cũng đủ rồi. Đồng thời vào lúc đó, Thạch Nghị, Tần Hạo và Thập Quan Vương dùng chiến lược mạnh mẽ cũng rất nhanh mỗi người chiếm cứ cho mình một nơi. Tuy nhiên đúng lúc này, Kim Triển lại dẫn theo Vương Hy và các đệ tử tiến thẳng về phía ngọn núi của Thạch Hạo muốn tranh giành với anh ấy. Thế nhưng đối diện với mấy tên này, Thạch Hạo chỉ bình thản chắp tay sau lưng, những tưởng sẽ có một cuộc chiến giữa hai người thì bất ngờ mấy vị đại lão xuất hiện nhanh chóng ngăn cản cuộc chiến này. Trận đại chiến bị hoãn lại, Kim Triển dạt sang chiếm ngọn núi bên cạnh, sau khi ổn định đạo tràng, Thạch Hạo liền ngồi xuống tu luyện. Nhất thời, khi Thạch Hạo lấy ra tiên kinh thế nghiền ngẫm thì bất ngờ, một luồng ánh sáng vàng rực trên người anh ấy tỏa ra. Khí tượng tiên đạo lúc này đè ép cả trời cao, báo hiệu một bước ngoặt lớn trong quá trình tu hành của Thạch Hạo. Nhất thời, quanh người hắn, ba luồng tiên khí ngưng tụ thành bông hoa đại đạo rực rỡ trên đỉnh đầu, chân long xuất thế với vảy giáp lạnh lẽo chấn động trời cao. Chứng kiến cảnh tượng này, những thiên tài kiệt xuất nhất cũng không còn giữ được bình tĩnh, Lam Tiên, Đại Tu Đà, Thích Cố đều tỏ vẻ thích thú. Thế nhưng, không ai dám tiến lên đoạt nó, ngay sau đó, mấy người này cũng học theo Thạch Hạo mà tiến vào quá trình tu luyện của mình. Còn Thạch Hạo, đi sâu vào tu luyện, anh ấy phát hiện nhờ có bộ kinh này, chính mình đã bù đắp được những thiếu sót. Sau một hồi, đột nhiên một chấn động lớn nổ ra từ cơ thể Thạch Hạo, thần quang vạn, trượng phát ra khiến nơi đây rung động. Chứng kiến sự thăng tiến thần tốc của Hoang, rất nhanh, Tiểu Thiên Vương, Kim Triển và Đại Tu Đà đều lần lượt tiến hành tu luyện. Sau 3 ngày ngộ đạo đầu tiên, Thạch Hạo tỉnh lại, khi thấy Âm Ngọc Thỏ tò mò hỏi về bộ kinh, anh ấy không do dự mà lập tức chia sẻ cho mọi người. Cứ thế, thời gian thấm thoát trôi qua, một năm chuẩn bị đã gần hết, bây giờ mọi người đã bắt đầu tiến hành thực chiến. Đầu tiên là Tiểu Thiên Giác nghĩ, nó mau chóng tìm đối tượng tương đương với sức lực của mình và liền tiến hành khiêu chiến hắn. Tiếp theo là Thạch Nghị, Tần Hạo, Thập Quan Vương, Kim Triển, bọn họ cũng lần lượt tìm cho mình đối thủ để giao chiến. Nhất thời, khi khí thế của từng người bạo phát, tiên khí quanh người cũng bùng nổ dữ dội, nhìn qua sau một năm, tất cả bây giờ đều thay đổi rõ rệt. Có thể nói, khí thế hiện tại của các thiên tài đã bùng nổ hơn bao giờ hết. Thậm chí, Thiên Giác nghĩ nhỏ bé còn hét lớn trong giận dữ nói, không thể chờ thêm được nữa, ta muốn tới Biên Hoang, ta muốn báo thù. Đồng thời vào lúc đó, những nhân vật kiệt xuất nhất như Kim Triển, Thạch Nghị, Trích Tiên cũng chuẩn bị đầy đủ hành trang để tiến lên nghênh địch. Giữa lúc ấy, Thạch Hạo vẫn giữ vững tâm thế, dành trọn một tháng ngồi xếp bằng trên bồ đoàn để bế quan tu luyện. Sau một hồi rất lâu, Thạch Hạo mới mở mắt rồi phóng ra hai luồng sáng chém lìa hư không, đứng giữa không trung, hắn khẽ lẩm bẩm nói: xây dựng căn cơ vững chắc, hy vọng có thể giúp ta lao vút lên trời cao, sớm một chút có thể phá tan đại cảnh giới này. Tiếp theo, chẳng bao lâu sau thì ngày lên đường cuối cùng cũng điểm, trên vách núi cao, những bậc tiền bối ngồi quan sát đám thiên tài tụ hội. Một không khí sục sôi bùng nổ khi các thiếu niên anh kiệt lần lượt bước ra khẳng định quyết tâm, Kiến Nhỏ vàng dòng hét lớn đầu tiên: ta muốn đi Biên Hoang, Nam Nhi đã sinh ở trong thiên địa này, há có thể bỏ qua trận chiến huy hoàng nhất thế gian. Bên cạnh, Tả Vũ Sinh dù miệng than thở nhưng vẫn kiên định về hành trình đầy gian nan này. Và không chỉ có hắn, lần lượt thấy Âm Ngọc Thỏ, Đại Tu Đà, Thập Quan Vương, Thạch Nghị và cả Vương Hy, Kim Triển đều bước ra gia nhập đội ngũ. Tiếp theo, sau khi mọi người tập hợp đầy đủ, một tòa tế đàn màu đen khổng lồ thức tỉnh, các ký hiệu lấp lánh rực trời. Một vị đại lão hô lớn nói: mục tiêu Biên Hoang. Tiếng quát vừa dứt, hư không sụp đổ, toàn bộ nhóm người biến mất và đi vào thông đạo. Ngay khi còn ở trong thông đạo, họ đã chạm trán với những hiện tượng kinh hoàng. Thấy vậy, mấy vị trưởng lão nói: chúng ta muốn các ngươi cảm nhận đôi chút về sự khủng khiếp ở nơi đây, sơ sẩy một chút thì dù là chí tôn cũng sẽ bỏ mạng. Nói rồi, tất cả mau chóng di chuyển, cuối cùng dừng lại tại một tòa thành trì khổng lồ, sừng sững hiện ra nơi cuối đường chân trời. Đứng trước sự hùng vĩ của đế thành, Thạch Hạo đột nhiên xoay người nhìn về phía 3000 đạo châu, anh ấy nhớ gia đình, nhớ người mình yêu. Bất giác, Thạch Hạo lẩm bẩm: trước khi rời đi, ta rất muốn gặp lại mọi người một lần, mọi người có khỏe hay không? Nói rồi, anh ấy liền quay đầu tiến về phía trước, vô tình trong lúc cùng mọi người vào thành, Thạch Hạo bất ngờ nhặt được một gốc cây khô mất hết sinh cơ. Vừa nhìn thấy nó, Thạch Hạo trong vô thức nhớ tới Liễu Thần, bởi vậy, anh ấy liền hỏi trưởng lão dẫn đường về truyền thuyết liên quan. Theo lời vị lão nhân, đó là di hài của một cường giả vô thượng, khi còn sống tu vi đã đạt tới tiên vương, người này từng lấy mạng vô số cường giả dị vực. Nhắc đến đây, từng hình ảnh về Liễu Thần cũng liền hiện ra. Đến đây thì hết tập 254 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 255 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.